Main, Phong Phước bên bờ dòng sông Mền. Thì đây là một cái thành phố có lịch sử lâu đời, một cái thành phố giàu có. Đã có một giai đoạn đó là một cái trung tâm văn hóa lớn. Trong chiến tranh thế giới thứ hai thì năm 1944, quân đồng minh nó bỏ bom ở đó trong vòng 3 ngày và hơn 3.000 người bị chết, cả thành phố bị tàn phá hoàn toàn. Sau chiến tranh thì người ta xây dựng lại. Thì chúng ta sẽ ghé thăm Phong Phước. Ở đó có hơn 400 ngân hàng, đặc biệt ở đó có ngân hàng Trung ương châu Âu, nơi phát hành cái đồng euro. Thì Phong Phước đó là cái điểm đến tiếp theo của chúng ta. Khi đến trung tâm thành phố, em đưa mọi người đi tham quan quảng trường Roman Plus, tham quan khu phố đi bộ ở đó và mình ghé thăm cây cầu bắc qua dòng sông Mền. Tiếp theo chúng ta có thể đi mua đồ ăn, chúng ta có thể uống bia. Nhưng khi mình đến Phong Phước thì ở đó có bia rất ngon, có xúc xích nhá. Xúc xích Phong Phước cũng là số 1 của Đức. Chúng ta nhớ thưởng thức xúc xích, chúng ta nhớ uống bia ở Phong Phước, rồi sau đó mình lên đường về khách sạn nhá. Dọc cái con đường này chúng ta sẽ đi qua nhiều cái vùng quê và chúng ta đi qua cả những vùng trồng nho. Ở đây các cô chú các anh chị chúng ta có thể nhìn thấy dòng sông, đây là dòng sông Mosen nhé. Dòng sông Mosen nó đến gặp dòng sông Ranh ở đây, và thành phố Koblen nó nằm bên bờ giữa hai con sông, chi nhánh nằm ở giữa hai con sông Koblen. Thì vào thế kỷ 18, sau cuộc cách mạng Pháp 1789, có rất nhiều người Pháp họ di cư sang đây, họ sinh sống ở đây, đặc biệt là cái giới quý tộc Pháp sau thời kỳ 1789. Chúng ta chia tay với Koblen và chúng ta đến điểm tiếp theo, đó là Phong Phước. Tối nay mình sẽ ngủ ở Phong Phước và ngày mai chúng ta sẽ chia thành hai hướng, một hướng đi về Amsterdam, một hướng đi về Praha. Thì Phong Phước là một cái thành phố rất quan trọng, nó được coi là một ngã ba của châu Âu, bởi vì Phong Phước nếu mình nhìn trên bản đồ, đó là một cái chấm nhỏ rất thuận tiện nằm ở trung tâm châu Âu. Từ Phong Phước chúng ta có thể đi ở khắp mọi nơi. Từ Phong Phước chúng ta đi về Paris 700 cây số, từ Phong Phước mình đi đến Praha 520 cây số, chúng ta đến Amsterdam 480 cây số, chúng ta đi về Bruxelles khoảng hơn 300 cây, và nếu mình đến Strasbourg khoảng hơn 200 cây. Thì từ Phong Phước rất là tiện, chúng ta đi khắp châu Âu được, đường tàu, máy bay, đường bộ đều rất thuận tiện. Chính vì thế mà Phong Phước nó là một cái ngã ba của cả châu Âu. Ngay cả các đoàn khách du lịch họ cũng di chuyển đến Phong Phước và từ đó họ đến các quốc gia tiếp theo. Thì mỗi năm Phong Phước người ta hay tổ chức các cái lễ hội bia, lễ hội văn hóa, các chương trình hội chợ, các cái hội thảo, rất đông các đoàn khách đến Phong Phước để dự các hội chợ về các cái giới thiệu các mặt hàng, các sản phẩm du lịch vân vân. Thì đây là một cái ngã ba quan trọng của cả châu Âu. Chúng ta sẽ ghé thăm Phong Phước, một cái thành phố 20 năm lịch sử. Tuy nhiên cái thành phố đã được hoàn toàn xây dựng mới sau chiến tranh thế giới thứ hai. Người ta gọi Phong Phước bằng một cái tên Manhattan của New York, bởi vì đây là một cái thành phố có hàng trăm tòa nhà chọc trời, trong đó có cái tòa nhà cao 360 m, tòa nhà cao nhất châu Âu ngày xưa. Thì chúng ta sẽ nhìn thấy kiến trúc của Phong Phước rất hiện đại, chủ yếu đó là những tòa nhà chọc trời, những ngân hàng, các trung tâm thương mại, các văn phòng, vân vân. Phong Phước là một trong những cái thành phố mà có thu nhập rất cao của Đức. Mình sẽ ghé thăm thành phố Phong Phước.
Đúng rồi, chính xác. Đúng rồi, chính xác. Để em my guest asked me, so what time you pick up people, and where now they must come back on the bus, 4 o'clock, right? 4, yeah. Nearby the Fulton or on the bus? Where do you pick up? They must go there by themselves to the bus, right? Meeting one. Yeah, nearby. Okay, the fly with nearby the restaurant, right? So they must go by themselves to the bus, right? Okay. 4 o'clock. Ở Kim Hạnh 4 giờ mà xe không chú ý. Bây giờ mới 3 rưỡi. Xe nó chưa đến đâu, phải 4 giờ, khoảng gần 4 giờ mới đến. Thì em cứ đi chơi loanh quanh chụp ảnh, nghỉ ngơi đó, uống cà phê đó, nó mới đến được cái event đó được. Frankfurt has 770,000 residents, making it Germany's 5th largest city. On the right hand side, you see the Hauptbahnhof. Hauptbahnhof means main train station. Main train, like Bahn is train and Hof. Hauptbahnhof, main train station. This is also where we are going to circle back later on after we visit the city, Römerberg. And those of you who are finishing today, we're going to bring you back here. And I'm going to come back here tomorrow morning to pick up my next group. And then I'm going to do the blue line that is going towards Prague and Bratislava and Budapest and so on. Now, the city of Frankfurt 10 years ago was actually one of the most flourishing cities, but now due to lots of immigration, it became quite a less appealing city, let's say. There are lots of, especially around the Bahnhof, around the main train station. You don't want to be here in the nighttime. Even the daytime, it's a little bit dodgy. Lots of homeless people, and it's not necessarily the loveliest spot in the city. So we are going to visit the oldest part of the city, called the Römerberg, the Roman Hill. And that is the oldest part of the city now. And the second World War, basically all of Frankfurt was very, very badly bombed, so it was almost demolished. Most of the areas that we're going to visit were basically a pile of dirt, and they had to rebuild everything. But they had, for many of these buildings, they had the original planning, and some of the buildings we are going to see were actually quite intact. One of them is the St. Paul's Church. The St. Paul's Church is the one building we're going to see right as we arrive to the Römerberg.
It was actually built as a Protestant Lutheran church, designed in like a neoclassical style, you're going to see. And it was actually built to be a church, but never functioned as a church. But it became basically the place where they had the first assembly, Frankfurt National Assembly, the first really elected all German parliament met in St. Paul's Church in 1848, and they're still using this space for exhibition space and everything, but actually never was a church. But the building itself is very good for events and even musical